hé lộ một số loại ấn với 100% tỷ lệ xuất hiện từ thẻ hiệu triệu tại bản 13.5. Trong bản cập nhật mới nhất của đấu trường chân lý, ấn hóa chủ đã đi vào dĩ vãng nên nhiều vị tướng 100% sẽ cung cấp những loại ấn theo ý người chơi. Sau đây là một số loại ấn mà người chơi 100% có thể giành được từ dị thường thẻ hiệu triệu ở bản cập nhật hiện tại. Singed, ấn vệ binh. Renny, ấn đấu sĩ. Smith, ấn phục kích. Sevika, ấn võ sĩ lồng sắt. Renata Glad, ấn tiên tri. Sinko, ấn thống trị. Tristana, ấn pháo binh. Nami, ấn phù thủy. Garen, ấn giám sát. Jace, ấn học viện. Warwick, ấn thí nghiệm. Với những vị tướng này, người chơi có thể thoải mái vẽ ấn với thẻ hiệu triệu để đạt mốc tối đa của một tộc hệ nào đó trong đấu trường chân lý.